Một buổi sáng trong rừng, ánh nắng len qua tán lá, chiếu xuống con suối nhỏ trong veo. Sóc đang leo lên cây hái quả thông, còn thỏ thì ngồi bên suối rửa củ cà rốt mới đào được. Sóc cười khúc khích, ném xuống cho thỏ vài quả thông thơm. Vậy thì cậu ở dưới nhặt giúp mình nhé. Hôm nay mình hái về làm bánh thông nướng. Thỏ vui vẻ gật đầu, vừa nhặt vừa hát. Một lát sau, có cơn gió mạnh thổi qua, Sóc trượt chân suýt ngã. Thỏ cười hiền. Bạn bè là phải giúp nhau chứ. Sóc nhảy xuống đất, chìa tay ra. Thế bây giờ đến lượt mình giúp cậu. Mình sẽ dạy cậu leo cây nhé. Thỏ nói nhỏ. Cảm ơn cậu, Sóc. Hôm nay mình học được điều mới rồi. Sóc cười tươi. Còn mình thì hiểu rằng, có bạn ở bên mới là điều tuyệt nhất. Tình bạn là khi ta cùng giúp nhau vượt qua sợ hãi, cùng chia sẻ niềm vui và học được những điều mới mỗi ngày.